Chú voi này cố ý tấn công những chiếc xe đi ngang qua trên đường, hóa ra con của nó đã không cẩn thận rơi xuống sông. Và nó đang cố gắng cầu cứu loài người, dòng nước chảy xiết đã cuốn chú voi con đến đê chắn nước. Lúc này nó đang nằm lay lắt bên cạnh tường, trong đôi mắt của nó chứa đầy nỗi tuyệt vọng, vòi của chú voi con đã bị chóc hết ra, có thể thấy nó đã mắc kẹt trên con sông này rất lâu rồi. Chàng trai vội vã xả van nước ra, mực nước sông giảm xuống làm áp suất của nước cũng hạ dần. Chú voi con đã có thể đi lên từ dưới chân cầu. Nó dùng vòi của mình móc lên trên cầu và định nhảy lên, nhưng nơi này khá cao nên nó không có cách nào nhảy lên được. Thế là nó đã bơi dần lên trên, dường như là đang tìm kiếm nơi có thể bò lên bờ. Rất nhanh sau đó nó đã tìm được một cái bậc thang, nhưng bậc thang này là dùng cho con người nên nó không thể trèo lên được. Thế là nó tiếp tục tiến về phía trước, không lâu sau lại tìm được một cái bậc thang khác, có thể thấy cái này cũng không trèo lên được. Con voi tức giận hất nước lên trên để xả bớt cơn giận, giống như là đang than thở, tại sao lại không có bậc thang cho voi dùng. Rất nhanh ông trời đã không phụ lòng voi, cuối cùng nó đã tìm được một cái bậc thang mà voi có thể dùng được. Do nó đã uống nguyên một bụng nước nên nó cố gắng nhiều lần nhưng vẫn không thể trèo lên được. Vì để cổ vũ chú voi nhanh chóng trèo lên bờ, một số người dân đã vứt đá vụn và pháo xuống, còn có người dân đã lấy miếng vải của nhà mình ra để dụ nó trèo lên bờ. Nhưng chú voi lúc này đã quá mệt mỏi nên có trèo thế nào cũng không trèo lên được. Chú voi tức tối dùng vòi đập mạnh xuống nước, giống như là đang nói, tôi thật sự là quá mệt mỏi rồi. Có thể là do vẫn chưa đủ độ bám nên người dân ở đó tìm vài cái lốp xe đến để chế ra cho nó cái bậc thang. Có đủ độ bám rồi nên cuối cùng chú voi đã trèo lên được một bước, nhưng do bốn chân của nó không được linh hoạt nên rất nhanh nó đã mất thăng bằng và lại lần nữa ngã xuống. Nhưng chú voi dũng cảm vẫn không chùn bước, lần này nó đã đạp chân lên khúc gỗ, rồi lại đạp lên bánh xe, lấy hết sức lực, bước từng bước một và cuối cùng đã trèo được lên bờ. Người dân thấy thế ai nấy đều hò reo vui mừng. Những bạn thích xem video về cứu hộ động vật thì hãy bấm theo dõi để ủng hộ mình nhé. Từ sau khi chủ của con chó này qua đời thì nó đã đi đến mộ của chủ mình để bầu bạn. Nó đã bầu bạn với chủ của mình theo cách này được 4 năm. Cho dù là mưa to hay gió lớn, dù là mùa hè nóng bức hay mùa đông lạnh giá thì cũng không thể làm lung lay, lòng trung thành với chủ của nó. Mọi người ai nấy đều vô cùng cảm động trước việc làm của nó. Thậm chí ngay cả ông chủ thầu bất động sản cũng vậy. Vì nó mà ông đã cho đình công công trình này 1 năm nay. Người dân quanh đây đều nói con chó này rất trung thành, cũng vô cùng đáng thương, bởi vì nó càng hiểu chuyện thì lại càng khiến người ta đau lòng. Rất ít người có thể nhung nhớ dai dẳng một người quá cố trong vòng 4 năm trời đằng đẵng, nhưng nó lại làm được. Lúc này con của con chó rất lo lắng cho nó nên đã đi đến thăm chó mẹ, mà chó mẹ cũng đã nhìn thấy con của mình, liền vội vã chạy đến bên cạnh chó con, dường như là đang nói với con mình rằng, con hãy về đi, không cần lo lắng cho mẹ. Nói xong thì nó lập tức quay về bên cạnh mộ của chủ mình. Mà con của nó dường như cũng không yên tâm để mẹ như thế thêm được nữa. Thế là nó cũng đến bên bầu bạn với chó mẹ. Chúng cứ ngồi canh ở đó cho đến khi trời dần tối. Nhưng chó mẹ lại đuổi chó con quay về nhà, bởi vì trời đã sắp tối. Chó mẹ lo lắng chó con không tìm được đường về nhà, mà chó con cũng không nỡ rời xa nên đã quay đầu nhìn về phía ngôi mộ để nhìn mẹ của mình thêm một lát. Chó mẹ cũng rất lo cho con của mình, sợ trên đường về sẽ bị thương ở đâu đó, nên nó cứ bồn chồn nhìn về phía chó con. Lúc này, nhân viên cứu hộ nhìn thấy có một người phụ nữ mang theo thức ăn đem đến đưa cho chó mẹ, nên đã quyết định đi sang hỏi chuyện bà. Người phụ nữ ấy cho biết, con chó mẹ này được chồng của bà nuôi nấng, sau khi chồng của bà qua đời thì đã được chôn ở đây. Kể từ hôm ấy thì chó mẹ đã đi đến bên mộ và không bao giờ về nhà nữa. Bất luận bà có vỗ về nó cỡ nào thì chú chó cũng không chịu rời đi. Bà còn nói năm xưa khi chồng bà còn sống thì ông và chó mẹ lúc nào cũng như hình với bóng, đến nỗi có lúc bà còn phải ghen với nó. Chồng của bà nuôi nó 6 năm, sau khi chó mẹ nhìn thấy chồng bà qua đời thì đã buồn bã khóc lóc ở ngoài cổng mấy ngày liền. Từ đó nó đã quyết định sẽ ở bên cạnh chồng bà. Nhưng nơi này sắp sửa sẽ bị san bằng. Ông chủ thầu rất cảm động vì hành động của nó nên đã đình công rất lâu. Mà lần đình công này đã diễn ra trong cả 1 năm nay. Ông chủ nói rằng nếu đuổi chú chó đi thì kỷ niệm giữa chó mẹ và chủ của nó sẽ trở thành một sự tiếc nuối. Giám đốc cũng nói như thế sẽ khiến cho ông chủ phải chịu thiệt hại rất lớn. Nhưng ông lại nói rằng những thứ đó chỉ là vật ngoài thân, còn tình cảm là thứ duy nhất không thể mua được bằng tiền. Chó mẹ có tấm lòng như thế là chuyện rất hiếm gặp. Các bạn đang xem hãy bấm một tim cho ông chủ tốt bụng này nhé. Mỗi khi có một người lớn tuổi đi ngang qua đây thì chó mẹ sẽ chạy xuống dưới, vì tưởng nhầm rằng chủ của mình đã quay về, nhưng ông không thể quay về được nữa. Nó thất vọng lại quay trở về nơi chôn cất chủ của mình. Vì nghĩ cho sức khỏe của chó mẹ, nhân viên cứu hộ không thể không giúp đỡ nó. Họ đã bố trí một cái lồng lớn ở nơi vợ người chủ đặt thức ăn, giờ chỉ đợi chó mẹ đến ăn nữa thôi. Thức ăn đã được đưa đến từ sáng sớm, nhưng mãi đến khi hoàng hôn buông xuống thì nó mới chịu xuống ăn. Chó mẹ vẫn rất cảnh giác và do dự ở bên ngoài cái lồng rất lâu. Nó biết đây là cái bẫy, nhưng nó bắt buộc phải kiên trì sống tiếp, vì sợ một ngày người chủ quay về không tìm được nó. Chó mẹ từ từ đi vào bên trong. Nhân viên cứu hộ thấy thế lập tức kéo cửa lồng lại, thành công cứu được chó mẹ. Sau khi vợ của người chủ biết chuyện cũng vội vã đi đến. Sự trung thành bấy lâu nay của chó mẹ đột nhiên chạm đến tâm can của bà không thể kìm nén được nữa nên liền khóc òa ngay tại chỗ. Nhân viên cứu hộ cũng không biết làm gì để an ủi bà, nên chỉ có thể giải thích với chó mẹ rằng bà rất lo cho nó và cũng rất sợ phải mất đi nó, vì bà đã mất đi chồng của mình rồi.
Bây giờ bà chỉ còn một mình nó mà thôi. Nó làm như thế chỉ khiến bà càng đau lòng hơn mà thôi. Hy vọng bà và chó mẹ đều có thể sống vui vẻ cùng nhau. Sau khi đưa chó mẹ đến bệnh viện khám bệnh, bác sĩ cho biết tình hình của chó mẹ không được tốt cho lắm. Phần ruột và dạ dày đã bị hư tổn nghiêm trọng, trong mắt của nó còn có giun sán ký sinh và đã bị nhiễm trùng rất nặng, cho dù có làm phẫu thuật thì cũng không thể chữa khỏi được. Bác sĩ rất lấy làm tiếc và nói rằng chó mẹ tối đa chỉ có thể sống được thêm 2 năm. Mong rằng các bạn đang xem có thể bấm like và chia sẻ video để có thêm nhiều người xem được video này. Chúng ta thật quan trọng biết bao trong mắt của loài chó. Thậm chí chúng còn có thể hy sinh mạng sống của chính mình vì chủ nhân. Các bạn hãy bấm like lần nữa cho nó có được không? Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chú mèo con này lúc trước luôn sống trong ống nước cùng với mẹ của nó, nhưng bỗng một ngày mưa rơi tầm tã, mèo mẹ vì để bảo vệ con mà không may đã bị dòng nước cuốn trôi. Hy vọng sau khi mọi người xem xong có thể giúp chú mèo con đáng yêu này tìm lại được mẹ của nó. Người phụ nữ này cho biết, mỗi lần đi ngang qua nơi đây, cô đều nghe thấy tiếng kêu của mèo vọng lên, và ông chú này cũng nói rằng 2 ngày trước khi đi ngang qua đây, cũng có nghe thấy tiếng mèo đang khóc. Ông cũng đã đi tìm xung quanh, nhưng ống nước bên dưới thật sự quá hẹp, nên chỉ nghe thấy tiếng kêu, chứ không hề tìm thấy chú mèo đang ở đâu. Nhân viên cứu hộ đã quyết định đặt camera xuống dưới trước để dò tìm vị trí của mèo con. Sau khi chờ đợi một hồi lâu, thì nhóc con kia cuối cùng cũng đã xuất hiện. Nhìn mèo con thì nhiều nhất cũng chỉ mới được 3 tháng tuổi. Nó tò mò nhìn chằm chằm về phía camera, nó chưa từng được nhìn thấy thế giới tươi đẹp ở bên ngoài, nên cũng không biết đó là gì. Nhìn thấy có côn trùng bay ngang, nó liền bắt đầu bắt lấy côn trùng để chơi đùa. Động tác ngốc nghếch của nó thật sự là rất đáng yêu. Sau khi ông lão bên trên nhìn thấy, thì tim của ông cũng tan chảy theo. Ông còn hối nhân viên cứu hộ phải cứu nó ra sớm nhất có thể. Nhân viên cứu hộ quyết định dùng thức ăn để dụ mèo con đi ra trước. Không lâu sau, nhóc con đã ngửi thấy mùi thơm, bèn lập tức chạy đến. Họ đang định sẽ bắt lấy mèo con khi nó đang ăn, nhưng chưa kịp làm gì thì mèo con đã sợ hãi trốn đi. Nhân viên cứu hộ muốn tự mình chui xuống dưới để tìm vị trí của chú mèo con, nhưng ống nước quá sâu, hơn nữa không gian lại rất chật hẹp, nên con người không thể chui vào được. Sau khi phân tích trên bản đồ, chỉ tìm thấy được 2 hố cống là có khả năng cao nhất chú mèo đang ở đó, bởi vì hai bên có nước nó không thể đi ra được. Khoảng cách ở giữa là khoảng 22 mét. Nhân viên cứu hộ điều khiển máy tìm kiếm ở bên trong ống nước, nhưng do bị đất cát chặn cứng lại nên không thể tiến sâu thêm được nữa. Nhìn ra phía xa có thể thấy được đôi mắt của mèo con đang phát sáng. Không còn cách khác, đội cứu hộ chỉ có thể cách ly khúc đường ống này ra. Sau đó mời bác sĩ thú y đến để cùng lên kế hoạch giải cứu. Họ quyết định lấy gạch và lưới sắt gắn lại thành một cái cầu thang, đồng thời bỏ thức ăn vào bên trong lồng, từng bước dụ mèo con đi đến vào trong chiếc lồng sắt đặt trên mặt đất. Sau khi chuẩn bị xong xuôi mọi việc thì chỉ cần đợi mèo con cắn câu thôi. Nhưng chú mèo con trước nay chưa từng tiếp xúc với mọi thứ bên ngoài, nên nó vô cùng cảnh giác. Sau khi mọi người chờ đợi mãi thì cuối cùng nhóc mèo con đã ngửi thấy mùi pate. Nó bắt đầu từng bước đi đến. Mọi người ở bên ngoài ai lấy đều rất bồn chồn quan sát nó. Khi mèo con vừa đi đến miệng ống nước thì đột nhiên có một chiếc xe ô tô chạy ngang qua. Nó sợ đến mức té ra đất, khó khăn lắm nó mới ló đầu ra bên ngoài, mà giờ lại bị dọa sợ quay trở về. Sau khi bị sợ hãi 2 lần liên tiếp, nó đã trở nên nhút nhát hơn và trốn ở sâu bên trong. Nhân viên cứu hộ quyết định dùng hàng rào để ngăn cách với môi trường xung quanh, từ đó làm giảm bớt tiếng ồn xung quanh để mèo con cảm thấy an toàn hơn. Sau khi chờ đợi nhiều tiếng đồng hồ, mèo con cuối cùng đã không thể chịu được cơn đói, nên đã lần nữa đi ra. Nó chậm chậm bước lên trên mặt đất. Các nhân viên cứu hộ ai nấy đều phải nín thở. Nhóc con chậm chậm bước vào trong lồng để ăn thức ăn. Nhân viên cứu hộ ngay lập tức đóng cửa lồng lại. Cuối cùng đã giải cứu mèo con thành công. Mọi người thấy thế bắt đầu hoan hô vui mừng, vì để vỗ về cho mèo con, nhân viên cứu hộ đã lấy khăn lông che lồng sắt lại. Sau khi những cư dân xung quanh nhìn thấy mèo con được giải cứu thì cũng vỗ tay ăn mừng. Nhân viên cứu hộ lo rằng mèo con bị đói nên đã đưa thức ăn đến, nó cũng cứ thế ăn mải mê. Sau khi ăn xong thì đưa mèo con đến tiệm thú y, bởi vì mèo con đã ở dưới ống cống quá lâu. Hiện tại chuyện cấp bách nhất cần làm đó là kiểm tra tình hình sức khỏe cho mèo con. Cũng may mà bác sĩ thú y cho biết sức khỏe của mèo con rất khỏe mạnh. Sau khi nhân viên hộ lý tắm rửa sạch sẽ cho mèo con, mới phát hiện ra nó là một con mèo cái xinh xắn. Lông của nó cũng vô cùng xinh đẹp mịn màng. Hy vọng mọi người sau khi xem xong có thể bấm like và chia sẻ video để có thêm nhiều người yêu thương chúng. Chúng có thể đến với thế giới này đã là một chuyện không dễ dàng. Chúng cũng có khát vọng được yêu thương. Cuối cùng các bạn đừng quên bấm theo dõi kênh nhé, để chúng tôi có thể truyền tải thêm nhiều năng lượng tích cực hơn. Cảm ơn mọi người. Cánh của chú chim cú mèo này bị mắc vào lưới bẫy chim. Chàng trai định cứu nó xuống, nhưng chú cú mèo lại tưởng rằng anh là thợ săn đi đến thu hoạch con mồi. Chàng trai dùng tay trái bắt lấy nó, tay còn lại thì bắt đầu gỡ lưới ra. Chú cú mèo chỉ có thể kêu la vô ích trong tay của chàng trai. Trong túi đồ của chàng trai không có công cụ gì khác. Anh tìm thấy được một cái bấm móng tay liền dùng nó cắt lưới ra. Tuy rằng đã trả lại tự do cho chú chim cú mèo, nhưng cánh của nó đã bị sợi dây quấn chặt. Lấy đồ bấm móng tay cắt sợi dây ra thật sự là rất khó. Lúc này nhìn nó có vẻ đã yên tĩnh hơn rất nhiều. Dường như là nó đã biết chàng trai đến là để cứu nó. Chàng trai sờ vào đầu an ủi nó, nhưng trong túi đồ của anh quả thực là không còn thứ công cụ nào hết. Hơn nữa làm bằng một tay thì việc đơn giản như thế này cũng trở nên khó khăn. Chàng trai thử đặt nó xuống đất, chú chim cú mèo thế mà lại không bay đi, hơn nữa còn không vùng vằng hay la hét nữa. Chàng trai nắm bắt cơ hội,
cuối cùng cũng đã cắt được sợi dây quấn trên cánh của nó, giúp cánh của nó có thể dang rộng hết cỡ thoải mái. Giờ thì nó đã có thể tự do bay lượn rồi. Chàng trai để nó đứng trên ngón tay của mình. Rất nhanh sau đó chú chim cú mèo đã bay lên cành cây cao. Làm được một chuyện tốt khiến chàng trai cảm thấy rất vui vẻ.